cận cảnh nhan sắc của Đàm Tùng Vận và tình cũ Nhậm Gia Luân, Kim Thần gây cười khi lộ ảnh hậu, Trường Khác xa vẻ sang chảnh, gợi cảm tại đêm hội gào thét Iki. Để chụp được những bức ảnh đẹp nhất, Đàm Tùng Vận và Kim Thần đã ra hẳn ngoài trời lạnh. Sự kiện đêm hội gào thét của Iki diễn ra vào tối 15 tháng 1 đã nhận được sự quan tâm lớn của giới truyền thông cùng netizen xứ Trung bởi sự đặc biệt cùng với vô vàn những dấu ấn khó quên. Được tổ chức dưới cái lạnh trừ 3 độ C nhưng nhiều mỹ nhân khi tham gia sự kiện vẫn cố gắng chịu rét để có được những khoảnh khắc đáng nhớ nhất. Trong đó Đàm Tùng Vận và Kim Thần là hai người đẹp khiến mọi người bất ngờ vì đam mê sống ảo. Để có được loạt hình xinh đẹp như công chúa, Đàm Tùng Vận chẳng ngại khoe dáng ngay bên bờ biển khi gió đang thổi lồng lộng. Nữ diễn viên cũng đã khoe ảnh hậu trường trùm kín mít sau khi chụp hình xong vì phải chịu lạnh để có được loạt hình ảnh ấn tượng nhất. Còn Kim Thần cũng gây chú ý không kém khi mặc bộ váy khoét sâu cổ vô cùng táo bạo giữa trời lạnh giá để chụp được những bức ảnh xuất thần. Tình cũ Đặng Luân phải chịu cái lạnh thấu xương, sau khi chụp xong người đẹp đã phải mặc vội áo khoác vào, gương mặt cũng đầy biểu cảm khiến netizen khi xem xong đều không thể nhịn được cười. Dù thời tiết những ngày trời đông ở Trung Quốc vô cùng lạnh giá nhưng một điều khá thú vị là hầu như những sự kiện lớn của showbiz Hoa ngữ đều được tổ chức trong dịp này. Đối với những sao nữ, việc xuất hiện trong các sự kiện giúp họ có thể khoe được hình ảnh đẹp nhất của bản thân nên họ không đặt nặng vấn đề về thời tiết, cả Đàm Tùng Vận và Kim Thần cũng vậy. Tuy nhiên, nhiều netizen cho rằng dù có muốn đẹp đến đâu thì những ngôi sao vẫn nên đảm bảo sức khỏe, nhất là khi nhiệt độ lúc này đang rất thấp. 02. Cận cảnh nhan sắc của Đàm Tùng Vận qua ống kính CCTV. Ở tuổi 34, Đàm Tùng Vận sở hữu nhan sắc được so sánh với thiếu nữ 19, đôi mươi. Những hình ảnh mới nhất của Đàm Tùng Vận qua ống kính của đài truyền hình CCTV đang gây bão MXS xứ Trung, xuất hiện tươi tắn và rạng rỡ. Nữ diễn viên điều tuyệt vời nhất của chúng ta nhận được vô số lời khen ngợi trên Weibo. Khó có thể tin được, giờ đây Đàm Tùng Vận đã 30 tuổi nhưng visual của cô nàng lại chẳng khác nào thiếu nữ 19, đôi mươi. Tuy nhiên, với tấm hình chụp cận làn da của Đàm Tùng Vận, netizen còn phải suýt xoa hơn nữa. Nàng, cận cảnh, sở hữu làn da mịn màng, dường như không có nếp nhăn tủa, y tác. Bảo sao, nhìn nét đẹp nhí nhảnh và nhan sắc ngọt ngào này, cô nàng cực kỳ đắt hợp đồng đóng phim đề tài thanh xuân vườn trường. Trên MXS, netizen suýt xoa bình luận, Đàm Tùng Vận hách tuổi đỉnh thật đấy, nhan sắc khiến thiếu nữ cũng phải ghen tị, Vận mon đáng yêu quá, quả ống kính CCTV mà vẫn xinh đẹp tới mức này ư, nhìn nhan sắc trẻ trung là vậy, ít ai ngờ Đàm Tùng Vận đã lăn lộn trong giới showbiz được 15 năm. Cô nàng bắt đầu tham gia đóng phim từ năm 15 tuổi, từng góp mặt trong các tác phẩm như Sống qua ngày, Đợi người ở nơi thiên đàng, Người em gái nhỏ. Với thành tích học tập tốt, Đàm Tùng Vận đã thi đỗ khoa biểu diễn Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Không chỉ vậy, Đàm Tùng Vận còn được đảm nhiệm vai Thuần Quý Nhân trong bộ phim truyền hình Đỉnh Cao Chân Hoàn Truyện. Đàm Tùng Vận thực sự gây tiếng vang khi đảm nhiệm vai diễn Cảnh Cảnh trong điều tuyệt vời nhất của chúng ta đóng cùng Mỹ Na, M. Sin, hát năm 1997 Lưu Hạo Nhiên. Kể từ đây, Tùng Vận liên tục bén duyên với loạt nam thần showbiz như Khương Triều, Mùa Hè của Hồ Ly, Ngô Lỗi, Thiếu nữ Toàn Phong, Hùng Tử Kỳ, Từng đóa bọt sóng, Nhậm Gia Luân, Cẩm Y Chi Hạ, và mới đây nhất là Trương Tân Thành cùng Tống Uy Long, lấy danh nghĩa người nhà. Nhan sắc khiến cả fangirl lẫn fanboy đều mê tít, chẳng ai tưởng tượng đã bước vào tuổi đầu 3, điều mà công chúng vô cùng ngưỡng mộ và thán phục. Đàm Tùng Vận chính là nhan sắc bất chấp thời gian của cô nàng. Sở hữu vóc dáng nhỏ nhắn, nữ diễn viên giống như cô bé mới chỉ bước chân vào năm cấp 3, đầy ngây thơ và trong sáng. Có lẽ chính vì vậy mà cô nàng thường xuyên được mời vào các dự án phim thanh xuân vườn trường. Scandal duy nhất trong sự nghiệp tính tới thời điểm hiện tại, trong suốt 17 năm tham gia showbiz,
Đàm Tùng Vận chỉ một lần duy nhất vướng xì căng đan tình cảm, đó chính là với Lưu Hạo Nhiên. Cặp đôi chị em hơn kém nhau 7 tuổi từng tham gia hợp tác chung trong điều tuyệt vời nhất của chúng ta. Netizen xứ Trung đã soi được những chi tiết làm dấy lên nghi vấn hẹn hò của hai người. Đỉnh điểm của xì căng đan đó chính là việc paparazzi tóm được hình ảnh đắt giá cặp đôi hẹn hò. Lưu Hạo Nhiên tới nhà riêng của Đàm Tùng Vận, sau đó cả hai rời khỏi đây và tới một khách sạn. Trong suốt quãng thời gian này, cặp đôi chị em có những cử chỉ vô cùng thân thiết. Cả hai sau đó đều lảng tránh tất cả các câu hỏi của truyền thông đưa ra về mối quan hệ thật sự. Fandom hai bên khẩu chiến dữ dội, còn Cnet tranh cãi việc phải chăng Lưu Hạo Nhiên quá trẻ để vướng tới xì căng đan này. Thêm vào đó, cách biệt tùa, y tác khá lớn giữa hai người cũng là rào cản khiến cho chuyện tình này không thành. Sau bê bối này, Đàm Tùng Vận từng tuyên bố với truyền thông rằng cô không muốn mọi người nhắc tới Lưu Hạo Nhiên bởi mọi chuyện đã qua rồi. Trong lấy danh nghĩa người nhà, Đàm Tùng Vận đảm nhận vai em gái út Lý Tiêm Tiêm. Thực tế, nữ diễn viên đã 30 tuổi, y và là chị cả, đúng nghĩa trong cả ba người. Dù vậy, cô vẫn vào vai rất ngọt, không hề gượng gạo chút nào. Hoặc có thể nói, Đàm Tùng Vận đã quá nhuần nhuyễn trong việc hóa thân vào vai các thiếu nữ và đóng cặp cùng bạn diễn nhỏ hơn nhiều tuổi. Khi gần 15 năm nay, cô vẫn kiên trì đi con đường diễn vai thiếu nữ của riêng mình. Có thể ít người biết, Đàm Tùng Vận là bạn học cùng khóa với Trịnh Sảng tại khoa biểu diễn của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Trùng hợp hơn, cả hai người đẹp đều được mệnh danh là nữ thần thanh xuân của màn ảnh xứ Trung. Nếu Trịnh Sảng sớm thành danh với vai Vũ Sở Tiêm trong Cùng Ngắm Mưa Sao Băng 2009 thì con đường diễn xuất của Đàm Tùng Vận lại lận đận hơn. Dù nữ diễn viên sinh năm 1990 đã bắt đầu theo đuổi nghệ thuật từ sớm, kể từ khi ra mắt, Đàm Tùng Vận đã không dựa vào nhan sắc để tranh giành sự yêu ái. Cô ấy chỉ xây dựng danh tiếng bằng tác phẩm của mình, ai phâng đán, hát giá.